các bạn đã trở lại với kênh mình. Hôm nay mình sẽ làm một cái clip hướng dẫn để làm một cái lọc cho hồ cá hoặc là hồ thủy sinh. Bắt đầu lên đường đi ra tìm khách. Rồi, các bạn có thể mua mấy cái nắp của lọc này ở mấy cái tiệm bán ống nước đồ. Có cái nắp là Phi 168 lên chưa đây đúng không? Ừ. R38 này. Rồi từ cái nắp lọc xuống chiều cao của nó là 38. Mới cắt này, cắt cái đoạn mình đã định vị. Rồi sau khi mình cắt cái ống lọc xong thì mình mài cho nó bằng hết mấy cái chành ngay đầu. Rồi bắt đầu sẽ làm công đoạn tiếp theo. Sau đó mình sẽ định vị cái nắp đích của cái lọc. Sẽ cắt cái chỗ đã định vị. Rồi mài. Rồi bây giờ mài. Rồi sau khi mình cắt cái nắp hồi nãy, nắp đích là mình sẽ được hai cái khúc như vậy. Thì cái nút dưới là mình sẽ làm cái đích. Còn trên đây là mình sẽ làm cái càm để gắn cái nắp lọc. Nhái hàng hiểu không? Để đưa lên. Đó, để là sẽ làm cái nắp. Khi mình cắt xong mấy cái nắp và cái ống lọc thì mình sẽ được cái lọc như vậy. Này là chưa có dán này. Thì nói chung là cũng là xong hoàn thô. Và từ trên nắp lọc xuống đích lọc là cao 45. Đó. Cái nắp xuống là khoảng 3 cm. Và để cái vị trí này là mình sẽ gắn cái ống nghinh của lọc. Rồi đầu tiên thì các bạn mua một cái mũi khoan để mình khoan cái lỗ cho lọc. Bây giờ là mình sẽ khoan cái ống lọc, cái phần hồi nãy mới bên trong. Đó, sau khi khoan thì mình sẽ được một cái lỗ vậy. Sau khi các bạn khoan xong thì mình lấy dao và giấy nhám để mình đánh cho cái lỗ nó bằng thẳng này. Rồi, đến cung lại dán này. Rồi tiếp đó là mình sẽ lấy keo dán ống, rồi mình dán cái ống này. Phi 21 nha mấy bạn. Chưa. Em đứng lên quay. Đứng lên quay. Đó, sau khi dán cái đầu trong và đầu ngoài thì mình sẽ được cái giống vậy. Thì hai cái đầu này các bạn có thể mua ở ngoài tiệm ống nước. Thì nó kêu là co gen ngoài và gen trong. Đó, bây giờ mình sẽ đợi keo khô xíu nha. Rồi để mà chắc chắn hơn mình sẽ bắn thêm một lớp keo silicon. Rồi trước khi mình đóng cái nắp của cái đích lọc lại thì mình sẽ chét một lớp keo. Và sau đó mình sẽ đẩy cái ống lọc xuống cái nắp mình vừa mới chét keo. Cho chắc cái gì và để cho chắc thì mình sẽ ấn mạnh cái ống lọc xuống. Rồi đây là cái nắp mà mình cắt được từ cái nắp đích, là ở khúc trước mình đã cắt rồi. Rồi mình sẽ giữ lại và mình sẽ đặt trên nắp của ống lọc. Chưa chút xíu là mình sẽ chờ lại một chút xíu để mình gắn cái ron vô để cho nó không xì nước. Và bây giờ mình sẽ chét keo để dán cố định nó lại. Chét lớp mỏng được rồi. Nhớ chờ lại một chút nha mấy bạn. Muốn là chủ đề thì đưa lên làm. Sau đó mình sẽ gắn cái nắp lọc lại.
để cho nó canh cho nó khớp với là cái viền. Sau khi các bạn dán cố định cái nắp đít của lọc, ống minh và cái viền trên của nắp lọc thì các bạn đợi trong khoảng 15 phút để cho keo nó khô và bắt đầu làm các bước tiếp theo. Rồi sau đó mình sẽ làm dấu để mình sẽ khoan cái lỗ của ống ao, và từ cái mí của nắp lọc đi vô là khoảng 25. Đó. Cái lỗ này là của lỗ ống ao. Còn hai cái lỗ nhỏ này là các bạn khoan để gắn cái dây điện của bơm, và một cái để gắn CO2. Nếu không cần thiết thì các bạn khỏi khoan cái lỗ này cũng được. Rồi mình sẽ chà nhám đồ giống như cái bước kia. Thấy bước qua. Đây là mình sẽ khoan hai cái lỗ ra. Bây giờ là mình sẽ đánh lại cho nó đều như và bây giờ là mình sẽ chà nhám để mình sẽ sơn cái ống lọc nó sẽ đẹp hơn. Chủ yếu mình sẽ chà mấy cái lớp keo cho nó ra để cho nó mịn cái ống lọc, sau đó mình sẽ sơn. Cái đoạn này các bạn muốn đẹp thì mình chà kỹ xíu. Yeah. Hey. Rồi sau khi sơn xong thì bây giờ tới phần bắt mấy cái móc khóa để cài làm cái bát nữa. Các bạn có thể mua mấy cái móc khóa gài này ở mấy tiệm bán ống nước hoặc là ở gần chợ Kim Biên. Thì mình sẽ mua 4 cái và mình sẽ gắn chia đều 4 bên để mình làm cái khóa gài cho nó cố định cái nắp lọc lại. Để đánh dấu chính xác 4 cái móc khóa gài thì mình sẽ kiếm một tờ giấy và sẽ cắt hình tròn, và mình sẽ dập lại cho nó thành một hàng, và bên đây cũng vậy. Và khi để lên thì các bạn sẽ được 4 hướng nó sẽ đều nhau, và mình sẽ làm dấu ở mấy cái góc này đó, 4 cái, và mình sẽ lấy điểm đó để gắn mấy cái móc gài. Đối với mấy cái móc khóa gài thì các bạn để sát mép của cái miếng hình lọc. Ok. Đó, vị trí như vậy. Rồi bây giờ mình sẽ khoan một cái điểm để đánh dấu. Mình sẽ được 4 cái lỗ. Rồi bây giờ là sẽ bắt cái khóa nào gài. Rồi bây giờ là sẽ tới bước tiếp theo là bắn rivet mấy cái khóa gài để cho nó cố định vào cái lọc của mình. Đó, sau khi bắn 4 cái chắc chắn rồi. Rồi sau khi các bạn bắn rivet mấy cái móc khóa gài thì bắt đầu bây giờ mình sẽ bắt cái bát còn lại. Đó, các bạn canh sao mình khớp ở trên. Và mình sẽ đánh dấu và mình sẽ khoan. Rồi mình sẽ tiếp tục bắn rivet vào.
Rồi bây giờ mình sẽ chích keo silicon vào những cái lỗ mà lúc nãy mình đã khoan. Sau khi bắn silicon thì mình sẽ được Tiếp theo là bắn lên cái nắp. các bạn hãy chám cho nó đều cái lỗ. Tiếp cái nắp vào luôn. Rồi bắt đầu công đoạn tiếp theo là mình bắn luôn cái con ốc UV. Rồi bây giờ là mình sẽ dán cái BG lên cái nắp lọc. Một cái để gắn cho lọc, còn cái để gắn cho CO2. Các bạn có thể mua mấy cái măng sông này ở mấy tiệm ống nước cũng có, và mình sẽ gắn vô cái đầu in và đầu ao. Rồi gắn măng sông vào. Các bạn nhớ cho một chút keo để nó chắc chắn. Đối với những hồ lớn thì các bạn sử dụng bơm 28W, còn những hồ khoảng 60 thì các bạn sử dụng cái bơm 18W. Rồi bây giờ mình sẽ gắn cái bơm vào cái nắp lọc. Sau đó các bạn cắt cái đầu cắm điện và lòn cái dây. Tiếp theo là mình sẽ lòn cái dây CO2 vào. Truyền CO2 lên ngay chỗ này. Nếu mà các bạn muốn sử dụng CO2 hiệu quả thì các bạn đi cái ống tới cái chỗ của cái quạt của cái bơm và dán cố định nó lại. Khi CO2 nó vô thì cái quạt nó sẽ đánh nhẽn và chạy vào hồ. Đó. Sau khi hoàn thành xong thì bây giờ mình sẽ test. Cắm đi con. Chạy này. Ok nha các bạn. Chạy rất là êm luôn. Sau khi mình hoàn thành xong cái lọc này thì nếu mà các bạn nào không có thời gian làm hay là thiếu sót một cái bước nào đó mà cái lọc mình nó không có chạy hoàn hảo thì các bạn có thể liên hệ cho mình. Thì bên mình cũng đang bán cái loại lọc là dành cho hồ lớn hồ nhỏ gì cũng có.